Chắc hẳn mọi người ai cũng đều biết đến hình ảnh cô bé này. Bé Mila có tên đầy đủ là Mila Vũ Đao Đần, là con gái siêu mẫu Hà Anh và chồng Tây. Cô bé sở hữu vẻ đẹp lai Tây và mang trong mình hai dòng máu Anh và Việt. Cô bé có khuôn mặt xinh xắn, làn da trắng hồng mịn màng. Mila thừa hưởng gen trội về chiều cao của bố mẹ nên mới chỉ 2 tuổi đã cao gần 1 mét. Càng lớn, sự sắc sảo tinh tế trên khuôn mặt của Mila càng thể hiện rõ ràng, với nụ cười đáng yêu được nhiều người yêu mến. Mila còn có hẳn một trang fanpage với hơn 140.000 người theo dõi, do mẹ Hà Anh quản lý và cập nhật cuộc sống sinh hoạt mỗi ngày của Mila cho fan hâm mộ. Cô bé vô cùng hiếu động và thích khám phá, nên mẹ cô bé để con tự do vui vẻ với thế giới xung quanh, nhưng vẫn luôn có bố mẹ đồng hành bên cạnh. Hơn 2 tuổi, Mila mới đi học mẫu giáo, được bố mẹ lựa chọn trường rất kỹ lưỡng và đảm bảo cô bé có tuổi thơ trọn vẹn niềm vui và hạnh phúc.